Chào anh chị và các bạn. Bún riêu nghe cái tên rất là quen thuộc và đơn giản. Cách làm ngày hôm nay, cái nồi bún riêu em nấu không dùng cua, nước trong veo nè, không có cua nhưng mà hương vị nó vẫn đậm đà. Mà những cái miếng riêu em tự làm ra đây nè, anh chị nhìn thấy nó hấp dẫn chưa? Ngon lắm, nó thơm và nó ngọt đậm đà. Đặc biệt đó là cái cách làm này á, nguyên liệu đơn giản dễ tìm ngay tại trong gian bếp của mình thôi, không cần phải đi tìm ở đâu xa. Và bây giờ xin mời anh chị và các bạn cùng làm với em nha. 30g tôm khô em đã rửa sạch và để ráo rồi. Bây giờ em cho vào trong cái lò nướng để sấy cho nó khô giòn lên. Hoặc là anh chị có thể cho vào chảo mình xào cho nó giòn, nó thơm cũng được. Và còn một cách nữa là dùng nồi chiên không dầu mình làm. Thì nếu mà làm nồi chiên không dầu thì anh chị phải đảo liên tục nha. Và bây giờ cái tôm của em nó đã giòn rồi, em sấy giòn rồi, em cho vào trong cái máy này xay mịn ra luôn. Tôm khô em sẽ xay mịn ra như thế này nha. 200g thịt ba chỉ xay, anh chị dùng cái phần thịt có mỡ nhiều thì nó sẽ ngon hơn. 200g thịt tôm, em tính ở đây là tôm đã bóc vỏ rồi anh chị ạ. Tôm này bây giờ em cắt vào đây để mình xay sơ qua với cái thịt này nè, cho nó trộn vào với nhau. Đừng có xay kỹ quá không ngon đâu. Nhờ mình để ở trong ngăn đông á, cho thịt nó dẻo dẻo lại, bây giờ đưa ra xay nó vẫn còn giữ được cái độ lạnh, nó dẻo lắm. Ở trong cái món này tôm khô là linh hồn của cái phần chả này nè, nó rất là ngọt và nó thơm lắm. Sau khi mà mình rang hoặc là mình sấy lên như thế này rồi á, thơm. Rồi giờ em nêm gia vị vào đây nha. 1,5 muỗng cà phê hạt nêm 8g, 1 muỗng cà phê đường 5g, 1 muỗng cà phê hạt tiêu xay 5g. Và em cho thêm vào đây 2 cái trứng vịt nữa. Giờ thì trộn đều lên là được. Hành tím này em bằm để mình xào cà cho nó thơm. Trái cà chua lớn này thì cắt múi cau để lên mặt là làm cho cái tô bún nó đẹp hơn nè. 250g cà chua, anh chị xắt hạt lựu để mình xào cà cho cái nước nó đẹp và nó cũng có cái vị chua chua của bún riêu. Còn lại em một ít đó, mình cắt múi cau để lên trên làm mặt cho đẹp. Bắt chảo lên và nóng chảo rồi thì em cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Em lấy bớt cái hành này ra để một lát rồi em cho vào trong nồi bún. Bây giờ em xào cà luôn nè. Cà chua này á em sẽ xào kỹ kỹ tí xíu cho nó chín nhừ thì cái màu riêu nó mới đẹp. Em nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối 5g. Lúc này cà nó đã chín mềm rồi nè. Em tắt bếp đi nha. Và em cho vào đây một chút xíu dầu màu điều. Dầu màu điều để nóng quá nó sẽ mất đi cái màu đẹp, cho nên là em tắt bếp rồi em mới cho vô. Đó, lúc này anh chị nhìn thấy là cái màu nó khác hồi nãy ha. Cho dầu màu điều vô cái cà nó hừng lên, nó rất là đẹp nè. Màu nó rực lên, nó đẹp. Đây là 2 lít nước em đã nấu sôi rồi nha. Và em cho cái phần cà xào này vô đây. Cách làm hôm nay rất là đơn giản, không có hầm xương hay là gì cầu kỳ hết, mà cái nồi bún nó vẫn thơm ngon đậm đà. Hạ lửa cho nó sôi nhỏ liu riu thôi thì em sẽ bắt cái phần thịt và tôm này vô đây.
Anh chị dùng cái túi này để bắt cho nó đẹp. Nhưng mà hôm nay em muốn chia sẻ cái cách nó dễ làm, thì em mang cái bao tay và mình bắt từng viên một đó, bóp cái là nó rớt xuống. Thì sau khi cho vào nồi cái là nó nổi lên liền, là rất là nhanh ha, mà nó dễ chín lắm. Giờ thì chờ cho nó sôi trở lại rồi thì mình nêm lại là xong rồi đó. Bây giờ em sẽ nêm gia vị vào đây cho nó vừa ăn luôn nha. Em cho vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm 8g. Bún riêu thì phải có mắm ha. Em cho vào đây 1 muỗng canh mắm tôm 14g, dùng mắm Ba Làng ha. Nếu mà anh chị dùng mắm khác á, thì mình kiểm tra độ mặn nha, bởi vì mắm nó có nhiều loại, nó nhiều vị lắm. 2 muỗng cà phê đường 10g. Thì cái phần đường này anh chị tùy chỉnh theo gia đình nha. Và em cho vào đây 2 muỗng canh nước mắm 30g. Tiếp theo thì em sẽ cho vào đây một chút nước cốt me nha. Và khi cho vào đây em sẽ cho một chút một thôi nè, để lỡ nhiều á, là nó chua, nó hỏng cái nồi riêu á, nó uổng lắm. Me này á, em dùng nước sôi em dằm ra và dằn thêm chút xíu muối, chút xíu đường nữa, giúp cho cái chua nó, độ chua nó dịu lại á. Rồi sau khi mà cho vào rồi thì em nấu cho nó sôi trở lại thêm 5 phút để cho nó đều cái vị trong nồi đi, rồi em nếm lại nha. Chị thấy cái nước nó rất là trong luôn ha. Em thấy là nó vừa ăn, nó hơi lạt một chút xíu. Cho thêm 1 muỗng cà phê bột ngọt 5g thì món ăn sẽ đậm đà và ngon hơn. Hành phi mà hồi nãy em lấy ra nè, cho vào đây cho nó thơm. Cà chua hồi nãy chừa lại bây giờ cho vào đây luôn nè. Thêm mấy gốc hành nữa cho nó thơm và nó giòn. Một ít hành lá nữa cho đẹp và cho thơm nè. Đó, vậy là cái nồi bún riêu của em nó cũng đã nấu xong rồi đó anh chị. Nước trong veo nè, không có cua nhưng mà hương vị nó vẫn đậm đà. Cho bún vào trong tô nè. Nếu anh chị và các bạn thấy video của em hữu ích, nhớ ở lại coi ủng hộ kênh Món Ngon Mẹ Nấu dùm em nha, để em có động lực làm thêm nhiều món ngon nữa nè. Mỗi lượt xem và mỗi lượt like của anh chị là niềm vui lớn đối với em. Này mà ăn kèm với rau sống các loại là hết sảy luôn á. Và bún riêu thì không có thể thiếu kiêng giới được đâu á. Món đơn giản vậy thôi mà nấu xong rồi em nhìn tô bún thấy ấm bụng dễ sợ luôn nè. Chua như vậy được rồi, nhưng mà em thích chua hơn tí xíu, em cho vào đây chút xíu cốt me nữa. Và em nêm thêm vào đây chút xíu nước mắm nữa cho nó đậm vị. Anh chị có thể nêm thêm chút mắm tôm nữa cũng được, tùy ý nha. Thử miếng riêu xem như thế nào nè. Riêu mềm xốp và ăn nó thơm ngon, nó ngọt, nó đậm ngon lắm. À mà khi nấu cái nồi bún riêu này á, thì em có đôi điều cần lưu ý đến anh chị ấy, là khi mà xào cà anh chị nhớ xào cho chín mềm thì cái nước nó mới đẹp, nó mới đỏ. Khi mà cái nồi nước nó sôi lên mà mình cho riêu vô á, thì nhớ giảm lửa nhỏ nha, để cho nó sôi liu riu thôi, thì mình cho vào á nó sẽ không có bị cứng, nó mềm và cái nước nó trong. Và thêm một chút mắm tôm nó mới đúng vị của bún riêu, nhưng mà ai mà không ăn được á, thì anh chị giảm lại dùm em. Và nước chua thì em điều chỉnh bằng me. Anh chị có thể ăn kèm với chanh, nhưng mà em thích me hơn, me nó sẽ ngon, nó chua thanh thanh á, nó ngon lắm. Vâng, em cảm ơn anh chị và các bạn đã xem đến cuối video nè. Hẹn gặp lại cả nhà mình trong những món lần sau nha.